Haz Game xin chào các bạn. Sau nhiều bản cập nhật lớn, meta của Warpath đã có sự thay đổi rất lớn. Đã có một làn sóng người chơi chuyển từ xe tăng chiến đấu chủ lực sang trực thăng, và vai trò của xe tăng chiến đấu chủ lực ngày càng mờ nhạt. Và trên các diễn đàn, cuộc tranh luận hiện nay về chủ đề xe tăng chiến đấu chủ lực liệu có lỗi thời hay không trước các loại trực thăng hiện đại. Vậy trong video clip này chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về vai trò của xe tăng chiến đấu chủ lực ở trong Warpath nhé. Xe tăng chiến đấu chủ lực là gì? Theo một số cái tìm kiếm của mình ở trên Google thì xe tăng chiến đấu chủ lực là một phân loại xe tăng từ sau chiến tranh thế giới thứ hai, dựa trên những kết hợp với các tiến bộ trong động cơ, pháo và công nghệ giáp vào trong một mẫu xe tăng, tập hợp những đặc điểm tốt nhất của 3 phân loại: xe tăng hạng nhẹ, xe tăng hạng trung và xe tăng hạng nặng. Nó có những đặc điểm nổi trội như hỏa lực mạnh, độ cơ động cao và giáp dày so với những chiếc xe tăng khác trong cùng thời đại của nó. Điểm mạnh của xe tăng chiến đấu chủ lực là với ưu thế là có khả năng cơ động cao, hỏa lực mạnh, đột kích mãnh liệt. Xe tăng chủ lực đã trở thành phương tiện lợi hại và có thể gây bất ngờ làm thay đổi cục diện của chiến trường. Do đó, xe tăng chiến đấu chủ lực là loại vũ khí tấn công thọc sâu cơ động tiện dụng, phổ biến nhất của lục quân. Bên tấn công tập trung tung các đơn vị xe tăng chủ lực đánh vào khoảng không gian chiến thuật phía sau phòng tuyến của đối thủ, thọc sâu chia cắt các đơn vị của địch, phá vỡ hậu tuyến phòng ngự và các cơ cấu liên lạc, hậu cần và chỉ huy của đối phương, làm đối phương tan vỡ trong hoảng loạn hoặc là bị rơi vào vòng vây, nhất là khi quân tấn công dùng nhiều mũi xe tăng kết hợp với trực thăng đánh chia cắt và hợp vây phòng thủ. Điểm yếu rất quan trọng của xe tăng chiến đấu chủ lực là sự bất lực trước máy bay và trực thăng của đối phương. Vì vũ khí của xe tăng chiến đấu chủ lực không phải là để chống lại các mục tiêu đó. Do đó, để tránh thương vong cho xe tăng chiến đấu chủ lực, thông thường khi tác chiến phải có lực lượng không quân yểm trợ và biệt đội trực thăng đi cùng. Ngày tàn của xe tăng. Trong bối cảnh chiến sự bùng nổ ở các cấp độ 4 hiện nay, các chuyên gia quân sự Warpath khẳng định là không nên tranh luận xe tăng có lỗi thời hay không, mà cần xem xét cách thức xe tăng đối phó và phối hợp tác chiến như thế nào. Trên thực tế chiến đấu thật, các xe tăng chỉ sống sót nếu biết vận dụng học thuyết vũ khí phối hợp, tức là binh chủng hợp thành. Và theo học thuyết vũ khí phối hợp này, cần phối hợp nhiều loại vũ khí khác nhau để đạt được hiệu quả bổ sung cho nhau. Và theo mô hình hiện đại của học thuyết này, một sư đoàn thiết giáp cần bao gồm các đơn vị bộ binh, xe tăng, pháo binh và máy bay trực thăng. Nếu như chiến trường có yêu cầu thì chúng ta cần có thể bổ sung thêm máy bay chiến đấu và máy bay ném bom để yểm trợ. Để đảm bảo các đơn vị yểm trợ cho nhau thật hiệu quả thì cần phải thực hiện tốt công tác chỉ huy, kiểm soát và phối hợp tác chiến giữa những người chơi với nhau. Chiến thuật sử dụng xe tăng chiến đấu chủ lực hiệu quả. Vì các điểm mạnh yếu nêu trên cho nên cần phải sử dụng xe tăng chiến đấu hợp lý theo đúng chiến thuật của nó. Tức là dùng lực lượng xe tăng tập trung theo các nhiệm vụ tác chiến độc lập và đúng chức năng. Nó là lực lượng tấn công cơ động thọc sâu, hạn chế dùng đơn lẻ phân tán hoặc đối đầu trực tiếp với đơn vị trực thăng của kẻ địch. Không nên sử dụng xe tăng trong việc đánh các mục tiêu có tập trung hỏa lực mạnh như tập đoàn pháo binh hoặc các căn cứ có sức chiến đấu cao. Tốt nhất chỉ nên sử dụng xe tăng vào đúng chức năng là làm nhiệm vụ thọc sâu vào đội hình của đối phương. Theo kinh nghiệm của chiến tranh hiện đại thì nhiệm vụ đánh thọc sâu, chọc thủng các vỏ cứng của tuyến phòng thủ kiên cố của đối phương nên được giao thực hiện bởi bộ binh với mật độ tập trung cao của pháo binh và sự trợ giúp của lực lượng không quân. Sau khi đã chọc thủng được tuyến phòng thủ này, đã mở ra được khoảng không gian chiến thuật thì lúc đó mới giao nhiệm vụ phát triển sức tấn công, đánh cơ động thọc sâu cho lực lượng xe tăng thiết giáp, có sự yểm trợ từ trên không của lực lượng không quân và bộ binh đi kèm. Tương lai của xe tăng chiến đấu chủ lực. Theo sự phát triển của trò chơi, mỗi một đơn vị sẽ có thời kỳ thịnh vượng khác nhau. Khi một đơn vị phát triển đến tầm giới hạn của nó, ắt sẽ nảy sinh ra những chiến thuật chiến đấu mới để khắc chế lại đơn vị này. Từ chiến thuật mới sẽ cần thiết để phát triển các đơn vị quân đội mới. Xe tăng chiến đấu chủ lực đã có thời kỳ hoàng kim của riêng nó. Sau đó, trực thăng nổi lên là đơn vị khắc chế lại chiến thuật
sử dụng xe tăng làm chủ lực. Và hiện tại, bộ binh và xe tăng hạng nhẹ cũng đang được các chỉ huy cân nhắc để đưa ra chiến trường. Như vậy, chúng ta hãy cùng chờ xem trong tương lai vai trò của xe tăng chiến đấu chủ lực trong Warpath sẽ thay đổi như thế nào nhé. Nếu thấy video này có ích, hãy chia sẻ và cho nó một like. Cũng đừng quên đăng ký kênh và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào của Haz Game. Trên màn hình là một số video hay ho khác dành cho các bạn. Hãy lựa chọn và nhấn vào nó để tiếp tục thưởng thức nhé. Haz Game xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo. Goodbye.